Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Nghe tiêu đề thì có vẻ khá là sốc, nhưng mà đây lại là sự thật. Nó không đến từ miệng của tôi, mà đến từ chính những người Mỹ. Nó cũng chẳng tới từ một tay ất ơ người Mỹ nào vô công dỗi việc và nói rằng một phương Tây tập thể đang biến mình thành những người cộng sản gương mẫu, mà nó lại đến từ một kênh truyền thông vô cùng lớn ở Mỹ, đó là Fox News. Cuộc thảo luận với chủ đề một thời kỳ trung cổ đầy đen tối đang quay trở về với cả châu Âu, và chính Biden đang đẩy thế giới tới một thảm họa năng lượng. Stephen Moore, nhà bình luận tới từ kênh truyền hình Fox News, đã mỉa mai rằng ai trong chúng ta cũng đều biết châu Âu đang đứng giữa một cuộc khủng hoảng năng lượng lớn, với tình trạng mất điện liên tục được xảy ra ở nhiều nơi, thiếu lương thực, thiếu cả khí đốt, họ phải sống trong những ánh nến leo lát qua ngày. Chính trên Politico phiên bản châu Âu, một ấn phẩm chuyên về chính trị sạch, đã vinh danh Tổng thống Nga Vladimir Putin là một trong những nhân vật quyền lực nhất của năm. Họ nói rằng bằng cách tấn công vào Ukraine và thao túng các nguồn năng lượng để làm suy yếu sự ủng hộ của châu Âu đối với cả Kiev, Tổng thống Putin đã làm được cái điều mà rất nhiều các chính trị gia vận động chính sách xanh không thể làm được. Giờ đây, năng lượng đã trở thành vấn đề cơ bản và cốt lõi của toàn thể châu Âu. Ngay trước khi Tổng thống Putin ra sắc lệnh tấn công Ukraine, thì Liên minh châu Âu đã dành 2 năm để đặt nền móng cho châu lục mình với một chương trình thỏa thuận xanh nhằm giảm phát thải vào năm 2050. Điều đó có nghĩa là bộ máy chính sách cho việc tái thiết toàn bộ nền kinh tế năng lượng của châu Âu đã bắt đầu hoạt động. Lúc này, tất cả những gì nó cần chỉ là một cú hích. Rõ ràng là châu Âu đang vượt trước Hoa Kỳ trong cuộc đua loại bỏ nhiên liệu hóa thạch, điều mà rất nhiều các chính trị gia, nhà môi trường, giới truyền thông của chúng ta đang nhìn họ với một vẻ mặt đầy sự ghen tị. Nhưng sự thật là ra sao, nguồn năng lượng xanh mới của châu Âu nó đã diễn ra như thế nào khi mà Tổng thống Putin đã cho bọn họ một cú hích đủ lớn? Chà, cho đến nay kết quả là nó thật sự khiến cho chúng ta khá thất vọng. Bọn họ xây dựng cho mình một chính sách năng lượng xanh bằng cách hủy đi toàn bộ mạng lưới điện. Xăng thì 10 đô la cho một gallon, và người dân thì được chính phủ khuyến khích sử dụng nến để thắp sáng, cũng như vào rừng đốn củi để sưởi ấm. Ở Đức, thậm chí phải mở lại các nhà máy điện hạt nhân đã đóng cửa để tránh mất điện vĩnh viễn. Đó là sự quay trở lại của một thời kỳ đen tối ở châu Âu, và các chính sách vận động hành lang về việc biến đổi khí hậu yêu thích của bọn họ đang trở nên hỗn loạn và lộn xộn. Mọi người có thể cho rằng đây là một sự cường điệu, nhưng không hề. Ngay cả chính phủ Pháp cũng đã thực hiện những cảnh báo về tình trạng thiếu năng lượng trầm trọng trong mùa đông của năm nay. Họ thậm chí còn đưa ra những chính sách quyết liệt để yêu cầu người dân tiết kiệm năng lượng. Như một ấn phẩm đã mỉa mai cách đây không lâu, Paris, kinh đô của ánh sáng, giờ đây phải sống trong bóng tối trong một tuần, thậm chí trong một vài tháng, nếu mùa đông của năm nay là một mùa đông đầy lạnh giá. Các quan chức đứng đầu ở Paris đã yêu cầu chính quyền ở các địa phương phải lên cho mình những kế hoạch cắt điện luân phiên để giảm mức tiêu thụ điện xuống còn 38%. Không, vẫn còn chưa hết đâu. Chính phủ của Pháp cho biết họ đang hợp tác với cả Bộ Giáo dục để xây dựng những kế hoạch đóng cửa các trường học vào buổi sáng nếu khu vực này bị ảnh hưởng bởi tình trạng mất điện luân phiên. Vâng, chính sách về năng lượng xanh của châu Âu chẳng khác nào như chính sách giới nghiêm về Covid, bởi vì chúng đều có một đặc điểm chung là có các lệnh phong tỏa và lệnh giới nghiêm của quân đội. Giờ đây, tình trạng thiếu năng lượng ở Đức đã trầm trọng đến mức mà ngành kinh doanh phát triển nhất của bọn họ đó là bán than đá. Đó chính là do những người Đức đã tuyên chiến với nguồn khí đốt tự nhiên của những người Nga. Vì vậy nên họ đã tự gây ra một cuộc khủng hoảng năng lượng cho chính mình. Bọn họ buộc phải sử dụng than đá, một nguồn năng lượng thải ra nhiều khí gây ô nhiễm nhà kính hơn. Gỗ đang trở thành một xu hướng xanh, sạch, đẹp cho nguồn năng lượng sưởi ấm ở các ngôi nhà ở châu Âu. Chà, chẳng phải đây là một thời kỳ trung cổ đen tối đang trở lại hay sao? Kỷ nguyên xanh này đã bắt đầu lan rộng tới cả Thụy Sĩ. Nên nhớ rằng đây không phải là một quốc gia theo chế độ xã hội chủ nghĩa. Nhưng giờ đây, tình trạng khẩn cấp về năng lượng, vốn là tiêu chuẩn ở Liên minh xã hội chủ nghĩa châu Âu, đã bỗng chốc trở thành một tiêu chuẩn đối với cả chính phủ Thụy Sĩ. Bọn họ đã tuyên bố rằng sẽ cấm sử dụng ô tô điện vì điều này thật sự là không cần thiết. Nếu cần di chuyển thì chính phủ khuyến khích mọi người sử dụng các dịch vụ công, nhưng chính bản thân bọn họ lại thừa nhận rằng các dịch vụ công như xe lửa cũng có khả năng bị gián đoạn bởi tình trạng thiếu năng lượng. Đây không phải là tất cả. Các chính phủ của Liên minh xã hội chủ nghĩa châu Âu đang vạch ra những kế hoạch đối phó với tình trạng mất điện, bao gồm giải pháp giảm số giờ mở cửa hàng tới 2 giờ mỗi ngày, tắt các hệ thống nhiệt trong các câu lạc bộ đêm và yêu cầu các tòa nhà không sưởi ấm ở nhiệt độ vượt quá 20 độ C. Các dịch vụ phát trực tuyến và các bảng điều khiển trò chơi có thể bị cấm. Đèn Giáng sinh có thể bị tắt và tất cả các sân vận động thể thao cũng như các cơ sở giải trí có thể bị đóng cửa. Chẳng phải châu Âu đang tự biến mình thành một nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa thuộc thế giới thứ ba? Tất cả những điều này đưa chúng ta tới một thực tế nghiệt ngã rằng
Châu Âu quyết định chuyển hoàn toàn sang năng lượng mặt trời và gió, nhưng những cuộc thử nghiệm gần đây đã cho thấy đó là một sự thất bại thảm hại. Những nguồn năng lượng cận biên này không hoạt động và nó không hề phù hợp với các nền kinh tế có một ngành công nghiệp hùng mạnh như là ở châu Âu. Và nguồn năng lượng này không hoạt động càng lâu thì càng cần có sự can thiệp của nhà nước, cảnh sát, theo kiểu kiểm soát cũng như định hướng mạnh mẽ cho nền kinh tế cũng như hành vi của người dân. Tất cả những cuộc tấn công vào tự do và hạnh phúc này đều được bọn họ thực hiện dưới danh nghĩa vỏ bọc cứu lấy hành tinh. Một câu hỏi đang được đặt ra rằng liệu đây có phải là mục tiêu cuối cùng của bọn họ hay không? Có một câu ngạn ngữ cổ nói rằng tất cả các màu xanh đều sẽ trở thành một màu đỏ mới. Nó ám chỉ rằng rồi tất cả chúng ta cũng sẽ trở thành những người cộng sản cộng cán cả thôi. Dường như nó đang trở nên hoàn toàn hợp lý trong tình cảnh hiện nay. Có vẻ như người đàn ông của Nam là Tổng thống Putin rất thích một tương lai như vậy cho tất cả chúng ta. Đây chưa phải là điều tồi tệ nhất. Điều tồi tệ nhất là chính quyền của Tổng thống Joe Biden và các nhà hoạch định môi trường trên khắp nước Mỹ đang coi châu Âu trở thành một tấm gương để bọn họ noi theo. Những người bạn thân về khí hậu của Biden thậm chí còn muốn đứng về phía bên trái của châu Âu trong các vấn đề biến đổi khí hậu cũng như kiểm soát nền kinh tế của nước Mỹ chúng ta. Phát biểu vào tháng trước tại một hội nghị về khí hậu ở Ai Cập, Biden đã khoe khoang rằng Hoa Kỳ có ý định vượt qua châu Âu trong việc kiểm soát khí hậu. Như thể ông ấy đang khoe khoang với cả thế giới rằng mình đang làm tốt như thế nào trong việc làm tổn thương những công dân Mỹ và hạ thấp mức sống của cả một xã hội. Nói cách khác, nước Mỹ cũng đang vội vàng giống như cả châu Âu, tự tay đẩy mình rơi vào vực thẳm của nghèo đói năng lượng. Thảm họa đang lờ mờ ở phía trước của bầu trời, còn chính quyền của Biden thì nói nhanh hơn, chúng ta cần phải tới đó. Đài Fox News này nói không sai mà, rồi ai cũng trở thành những người cộng sản gương mẫu và cộng cán cả thôi. Bọn họ đưa ra những chính sách năng lượng xanh, để rồi những chính sách năng lượng này thất bại một cách thảm hại. Vì vậy, họ phải kéo cả chính phủ mạnh mẽ kiểm soát ngành năng lượng cũng như mọi ngành nghề khác để tránh cho quốc gia mình rơi vào một thảm họa, không chỉ là việc sụp đổ về nền kinh tế mà còn là sự sụp đổ của một nền chính trị trong tương lai. Một nền kinh tế tư bản rõ ràng là sự thả nổi của thị trường. Chính phủ hầu như sẽ không can thiệp vào mọi ngành nghề. Giờ đây, vì đói, khổ, rét, lạnh, bọn họ đã tự diễn biến, tự chuyển hóa thành những người cộng sản cộng cán, điều khiển một liên minh xã hội chủ nghĩa với hy vọng dưới sự can thiệp mạnh mẽ của chính phủ thì nền kinh tế của quốc gia mình sẽ trụ vững được trước những khó khăn bởi cuộc khủng hoảng năng lượng do chính bản thân bọn họ gây ra. Fox News là một trong những kênh truyền thông hàng đầu của nước Mỹ. Họ đứng về phe Đảng Cộng Hòa và chuyên gia đá xoáy Đảng Dân Chủ, điển hình là Tổng thống Joe Biden. Nhưng ai mà quan tâm họ theo đảng nào chứ? Dù có ở bên nào thì họ cũng là tiếng nói của nước Mỹ. Vậy nên những người Mỹ nói tiếng Việt cũng chẳng có lý do gì mà trách cớ được tôi cả. Ngay cả bọn họ cũng công nhận như vậy. Khi mà một quốc gia lâm nguy, gặp khó khăn thì tất nhiên rồi, không phải là một chế độ tư bản chủ nghĩa đứng lên, nó sẽ tự dần dần chuyển hóa thành một chế độ xã hội chủ nghĩa với những người cộng sản cộng cán sẵn sàng đứng lên bao quát mọi tình hình để cứu nguy cho đất nước. Với chính sách bài nguồn năng lượng Nga tới từ Liên minh châu Âu đã cho chúng ta thấy rõ ràng nhất sự chuyển hóa của châu lục này. Và giờ đây, Fox News cũng đang cảnh báo chính quốc gia của mình, đó là nước Mỹ. Nếu chính quyền của ông Biden cũng đi theo chính sách xanh của Liên minh châu Âu thì rất có thể trong tương lai chúng ta sẽ phải đổi xưng hô thành đồng chí Joe Biden và đồng chí Donald Trump. Tóm lại là tư bản chủ nghĩa chỉ có thể tồn tại được trong sự giàu có. Nếu đất nước có biến động, leo thang, khủng hoảng hoặc chiến tranh thì con đường cách mạng, một chế độ xã hội chủ nghĩa sẽ tự động hình thành. Những dự báo của Fox News không hoàn toàn là vô căn cứ, mà ngay cả IEA, cơ quan năng lượng quốc tế, cũng dự báo rằng vào năm 2023 sẽ khó khăn hơn nhiều cho cả châu Âu. Bọn họ nên chuẩn bị cho một thực tế là cuộc khủng hoảng năng lượng sẽ gia tăng vào năm 2023, nguồn cung cấp khí đốt của Nga bị giảm, công suất khí tự nhiên hóa lỏng LNG thì thấp, đã thế lại còn phải cạnh tranh với rất nhiều các châu lục khác. Trong khi thời tiết thì đang ngày càng trở nên lạnh hơn. EU cần nhìn nhận lại nghiêm túc vấn đề này. Người đứng đầu cơ quan năng lượng quốc tế giải thích như sau. Xuất khẩu khí đốt từ Nga sang châu Âu vào năm 2021 là 140 tỷ mét khối, thì đến năm nay chỉ giảm xuống còn 60 tỷ mét khối. Nhưng năm tới 2023 thì sao? Nga hoàn toàn nắm trong tay công cụ có thể khiến cho Liên minh châu Âu khốn đốn. Bọn họ rất mong chờ vào nguồn khí tự nhiên hóa lỏng LNG để mà thay thế cho nguồn khí đốt của những người Nga. Nhưng mà công suất LNG thì mới đang vận hành được có 20 tỷ mét khối. Một số lượng khai thác thấp kỷ lục. Trong khi Trung Quốc vừa từ bỏ chính sách Zero Covid của mình, họ cần rất nhiều nguồn năng lượng để có thể khôi phục lại nền kinh tế. Vì vậy, với tư cách là một nhà nhập khẩu LNG lớn nhất trên thế giới, sẽ rất khó để cho châu Âu có thể cạnh tranh được với những người Trung Quốc, bởi vì chính châu lục này đang áp giá trần nguồn dầu và khí đốt của những người Nga. Một điều quan trọng nhất, chính sách năng lượng của châu Âu quá phụ thuộc vào tình hình thời tiết. Chúng ta cần nhấn mạnh rằng để châu Âu có thể giảm sự phụ thuộc vào nguồn khí đốt của Nga thì bọn họ phải cần tìm được 60 tỷ mét khối khí đốt khác để mà thay thế.
Chính sách năng lượng của châu Âu trong kỷ nguyên bài khí đốt của Nga đó là họ sẽ bù đắp khả năng thiếu hụt 30 tỷ mét khối trước năm 2023 bằng cách cải thiện việc hiệu quả sử dụng năng lượng, có nghĩa là tiết kiệm hơn. Sau đó bọn họ sẽ sử dụng thêm các nguồn năng lượng xanh tái tạo và cải thiện lại hệ thống sưởi của các tòa nhà. Để bù đắp nốt vào số thiếu hụt còn lại, chi phí dự tính sẽ tiêu tốn khoảng 100 tỷ euro. Tuy nhiên, ngay cả với một số tiền khổng lồ như thế này, việc sử dụng quá nhiều vào nguồn khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG giá rất cao thì họ cũng chỉ có thể chi tiêu trong vòng của 2 năm. Trong khi đó thì Chủ tịch của Ủy ban Liên minh châu Âu là Ursula von der Leyen liên tục khẳng định rằng kế hoạch giảm 2/3 nhu cầu khí đốt của Nga vào cuối năm này sẽ thành công và châu Âu có thể chống lại vũ khí năng lượng của Tổng thống Putin. Nhưng chúng ta cần nhìn nhận một thực tế rằng bọn họ có thể chống được 1 năm, 2 năm, thậm chí là 3 năm với số tiền lên tới hàng trăm tỷ euro. Thì nền kinh tế của bọn họ sẽ ra sao? Những công dân của bọn họ sẽ ra sao? Họ không thể cứ dùng tiền mà bài khí đốt của những người Nga như vậy được. Không có một nguồn khí đốt nào trên thế giới đủ lớn để thay thế hoàn toàn cho nguồn khí đốt của những người Nga. Càng bài năng lượng của Nga bao nhiêu, sẽ càng đẩy châu Âu về thời kỳ ăn lông ở lỗ, hay cũng có thể nói là thời kỳ trung cổ, đen tối nhất của kỷ nguyên châu Âu đã chính thức được mở ra, giống như những gì mà kênh Fox News đã nói. Tóm lại là, tôi sẽ chẳng lạ gì nếu có một ngày sẽ có những cuộc nổi dậy thay thế chính quyền mới bởi các công dân của châu Âu. Nếu ngày đó đến, tôi hứa sẽ tới châu lục này để chào các đồng chí thuộc Đảng Cộng sản Liên minh châu Âu và trên hết là để được tắm mình trong xứ sở của một phương Tây văn minh dưới chế độ của xã hội chủ nghĩa. Mong rằng Tổng thống Joe Biden cũng sẽ học theo Liên minh châu Âu lên kế hoạch cho một chính sách năng lượng xanh và bỏ đi luôn nguồn năng lượng hóa thạch. Bởi đến lúc đó tôi cũng sẽ phải đến Mỹ để mà chào các đồng chí của chúng ta. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.